mình đã làm xong thêm một bảng là nhân em. Bảng này thì nó cũng giống như bảng trước nhưng mà nó khác một phần là không có phần totem driver nhá. Đó, và nó nhỏ gọn hơn trước, nó nhỏ gấp đôi luôn. Cái ở trước mình làm thì nó linh kiện nó đặt con hơi bị xa nhau và to gấp đôi cái này. Nhưng bây giờ mình đã thu gọn lại rồi, anh em thấy này, cái này này, đó, thu gọn gấp đôi nhá, và chấn từ từ nó sẽ khác nhá. Anh em làm thì có thể lấy link ở dưới mô tả nhá. Hai cái này đều là biến trở 103 nhá, 10 kilo ohm nhá. Đó. Rồi xung thì anh em thấy mình đó là nó ra 32 kHz nhá. Rồi chắc video mình dừng tại đây, anh em xem nhớ cho mình xin một like và một đăng ký nhé. Cái này nó nhỏ bằng, anh em thấy nó nhỏ bằng hai ngón tay thôi nhá. Đó, rất là nhỏ luôn. Cái này anh em làm dạng một đún như này để cắm vào mặt thì nó rất là tiện luôn, rất là nhỏ gọn. Rồi bye bye anh em nhé.